Xin chào các bạn. Ngày hôm nay Handmade Kitty xin chia sẻ với các bạn cách làm một mẫu vòng mới như thế này. Và bây giờ các bạn sẽ cùng nhau thực hiện với Handmade Kitty nhé. Nguyên vật liệu, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 2 sợi dây lụa loại 2mm như thế này, có chiều dài là 100 cho đến 110 cm. Và các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những ghim cố định, kéo bấm và bật lửa để chúng ta sẽ sử dụng trong quá trình tết vòng. Và bây giờ thì các bạn sẽ cùng nhau thực hiện các bước tết vòng với Handmade Kitty nhé. Đầu tiên, các bạn sẽ tạo cho mình một nút thắt đầu dây vòng như thế này. Để bắt đầu tạo được phần đầu nút thắt của dây vòng thì các bạn sẽ tiến hành là sử dụng cả 2 sợi dây như thế này cho mình. Và chúng ta sẽ tiến hành là chừa từ 15 đến 20 cm phần đầu dây. Sau đó thì các bạn sẽ tạo cho mình một hình vòng tròn như thế này của phần dây xanh. Tiếp theo, các bạn sẽ lấy dây màu hồng và chúng ta sẽ đặt nằm lên trên sợi dây màu xanh. Như thế này ạ. Và lúc này các bạn sẽ luồn xuống phía sau và các bạn đưa lên ô màu xanh. Lúc này các bạn sẽ thít chặt 2 đầu dây lại cho mình. Và để tạo được phần đầu dây vòng thì các bạn sẽ lấy dây màu xanh, chúng ta tạo một hình như thế này, hình tròn như thế này. Và lúc này các bạn sẽ lấy đầu dây xanh này của mình và các bạn sẽ đưa xuống vị trí ô này. Các bạn sẽ kéo rộng ra một chút và chúng ta sẽ luồn qua phía bên dưới. Và sau đó thì các bạn cũng sẽ thít lại cho mình. Các bạn lưu ý là phần ô tròn như thế này các bạn sẽ để chừa ra cho mình độ khoảng 1 cm và 2 dây bên cạnh các bạn sẽ cố gắng là thít chặt cho mình để giữ được phần đầu dây. Như vậy chúng ta đã được phần đầu của dây vòng. Và bây giờ thì chúng ta sẽ thực hiện các bước tết tiếp theo của dây vòng. Bước tiếp theo của phần dây vòng, các bạn sẽ lưu ý cho mình phần dây chúng ta chừa ra 20 cm như thế này, các bạn sẽ tiến hành sử dụng làm dây chính cho mình. Và 2 dây đối diện như thế này, các bạn sẽ tiến hành sử dụng làm dây tết vòng cho mình. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tết các mũi tết đầu tiên của phần dây vòng. Các bạn sẽ dùng ghim cố định và chúng ta sẽ cố định đầu dây lại. Lúc này các bạn sẽ sử dụng dây màu xanh, chúng ta sẽ tiến hành tết trước. Các bạn lưu ý dây tết màu xanh, lúc này chúng ta sẽ đặt dưới 2 dây chính. Sau đó thì các bạn sẽ vắt qua 2 dây chính
quay ngược trở lại và chúng ta sẽ đưa xuống dưới. Các bạn sẽ tiến hành là thít chặt dây lại cho mình. Tiếp tục mũi tết thứ hai, các bạn cũng sẽ đặt dây tết nằm dưới hai dây chính. Và các bạn sẽ tiến hành vắt ngang qua dây chính. Chúng ta sẽ luồn từ trên xuống dưới. Như vậy, các bạn đã được 2 mũi tết đầu tiên của phần dây xanh. Sau khi các bạn đã tết được 2 mũi tết đầu tiên này, chúng ta sẽ tiến hành chuyển qua dây màu hồng. Mũi tết đầu tiên của dây màu hồng, các bạn sẽ tiến hành là đặt trên sợi dây chính như thế này cho mình. Sau đó thì chúng ta cũng sẽ đưa xuống phía dưới. Và các bạn sẽ luồn lên trên cho mình. Sau đó các bạn cũng sẽ tiến hành là thít khít lại với phần dây màu xanh. Mũi tết thứ hai của dây hồng, các bạn sẽ tiến hành là đặt dưới sợi dây chính. Và sau đó thì chúng ta cũng sẽ tiến hành là vắt lên trên và luồn từ trên xuống dưới. Lúc này các bạn cũng sẽ tiến hành là kéo thít khít lại cho mình. Như vậy, chúng ta đã được 2 mũi tết của phần dây màu hồng. Tiếp tục, mũi tết tiếp theo của phần dây màu xanh, các bạn sẽ tiến hành lặp lại giống như mũi tết thứ nhất của dây hồng. Lúc này chúng ta sẽ đặt dây tết nằm trên sợi dây chính và tiếp tục luồn xuống phía bên dưới như thế này. Sau đó chúng ta sẽ kéo lên trên, kéo sợi dây lên trên. Các bạn cũng sẽ tiến hành là thít khít lại cho mình. Mũi tết thứ hai, chúng ta sẽ lặp lại giống như mũi tết thứ hai của phần dây hồng. Các bạn sẽ đặt dây tết nằm dưới hai sợi dây chính. Và chúng ta cũng sẽ vắt lên trên hai sợi dây chính. Lúc này các bạn cũng sẽ tiến hành là kéo thít khít lại cho mình. Tiếp tục chúng ta sẽ chuyển qua dây màu hồng. Và lúc này chúng ta lại lặp lại giống như mũi tết thứ hai, thứ nhất, thứ hai của dây màu hồng. Đầu tiên thì chúng ta sẽ là đặt lên trên sợi dây chính. Và các bạn sẽ luồn xuống dưới. Và sau đó thì chúng ta sẽ vắt ngang qua như thế này. Và các bạn sẽ thít khít lại cho mình. Tiếp tục mũi tết thứ hai, chúng ta sẽ đặt dưới sợi dây chính. Và lúc này tiếp tục chúng ta lại vắt lên trên ngang qua. Và các bạn tiếp tục kéo thít khít lại cho mình. Như vậy chúng ta đã được mũi tết tiếp theo. Và lúc này chúng ta lại tiếp tục chuyển qua dây màu xanh. Cứ tương tự và lặp lại các bước tết như vậy. Các bạn sẽ tiến hành tết hết phần dây vòng cho mình cho đến khi chúng ta vừa với kích thước vòng tay.
Sau khi các bạn đã test được chiều dài của dây vòng vừa với kích thước vòng tay của chúng ta như thế này, thì lúc này các bạn sẽ tiến hành là kết dây lại cho mình. Phần dây thừa các bạn sẽ tiến hành dùng kéo bấm và chúng ta sẽ cắt bỏ. Và phần dây chính này của chúng ta, các bạn sẽ tiến hành là buộc thắt nút lại cho mình để tạo được phần nút của dây vòng. Phần dây thừa các bạn cũng sẽ tiến hành cắt bỏ cho mình. Và như vậy, chúng ta đã được chiếc vòng hoàn thiện như thế này. Video của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Các bạn nhớ đăng ký kênh và ủng hộ cho mình nhé.